điện có đèn. Mà ngày hôm nay ông thác đi thì có tiếng kèn tiếng trống lăng khóc lăng thương. Trên quê hương thôn An Nghĩa mình được tiếng đưa ông đỡ lời. Ông ơi, giờ phút này đây anh em đoàn nhạc hiếu trên quê hương thôn An Nghĩa mình xin được dâng ông một bản kèn thờ để cầu chúc cho ông về với thế giới bên kia ngàn thu an giấc. Ông ơi, hẹn gặp nhau tiếp sau nơi miền cực lạc. Ngọn kèn thờ trên quê hương thôn An Nghĩa, nay là tổ dân phố Nghĩa, phường Việt Hòa, thành phố Hải Phòng, xin được dâng ông bắt đầu.